Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Và để tiếp tục chương trình, con xin gửi đến một bài tân cổ của tác giả Hoàng Song Việt. Bài tân cổ được mang tên Luyện Tâm Hướng Phật. Trầm hương sông ngát điện sáng nở Phật hiện thân, pháp giới thành thánh tịnh chúng sanh lắng nghiệp trần. Về đây ta cùng về đây, soi chân tâm nghiệp duyên thế gian lắng đọc. Về đây gieo giống từ bi, về đây theo bước người đi soi sáng đời, còn thoát chúng lầm mê. Thành tâm con cầu cho pháp giới nhân sinh luôn sống trong an vui, vượt qua bến mê thế tục, lời kinh xua hết cuộc đau. Nguyện nương theo bước người đi đến chân lý quyền vì khai sáng người, để con người thức tỉnh giữa cơn mê và thấu hiểu tu là cõi phúc. Ba đời chư Phật độ sanh khắp cùng nhân thế, ngời sáng chân tâm ôi công đức khôn lường. Phật là đấng giác ngộ cao minh trí, ở quê giang người cho ta biết hồng trần là đế khổ, kiếp phù sinh như bèo già qua trôi. Vạn vật muôn loài chúng số phận mà thôi, thân ngũ quẩn khó bền lâu nơi cõi thế, nên chịu nhiều biến đổi đảo điên, không lúc nào yên vì sanh già bệt tử. Sông ai dài muôn dặm, biển mê sóng giang tầm, cõi luân hồi muốn thoát niệm Phật cho nhất tâm. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Giữ cho tâm an lành thanh thản, thì khổ ai trần nhớ không đeo đằng bên mình. Đừng vì vô minh mà đắm chìm trong sanh tử luân hồi, cõi trần thế giàu xa há dễ, luật tuần hoàn nào kể chi ai. Biết rõ khổ ta mau thức tình, ráng tu hành giới định làm căn, mong cầu giải thoát trôi trần khổ trần, xa cách nhận chân niết bàn. Bởi nơi cảnh Tây Phương thanh tịnh đầy yên vui, không vương bụi trần, phước duyên to lớn muôn phần. Thành tâm hướng Phật quay về Tây Phương. Hỡi ai đang ngoài sông mê, xin hồi tâm
mong tìm hiểu sâu xa, bao khổ đau bao cơ cầu, bởi vì do ta vô minh nên dướng vào quan thiên vô thường, rồi khi đến ta còn lại chi khói mây mà thôi. Vô thường nào ai khác ai, còn lại chẳng nghiệt nhân cho đời. Con đường vượt qua bờ an vui là không tu tập không ngừng mà thôi. Đốt nén tâm hương trước Phật đài, ngũ phần vẫn tròn đức Như Lai, cầu xin nhân loại lớn bờ giác hạnh phúc bình an khắp muôn loài. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Cảm ơn nghệ sĩ Lê Trung Thảo. Dạ em